Hi, chào mừng các bạn quay trở lại với YouTube channel của Scientity Shop. Hôm nay thì mình sẽ unbox cho các bạn server Dell R750 nhá. Đây, để mình mở hộp cho các bạn xem bên trong thiết bị như thế nào. Phụ kiện đi kèm với lại cả server thì đây có một cái bộ RAM kit này. Đó. Đây thì là cái bộ quản lý cáp này. Bên trong này còn một cái hộp cũng rất là nhiều phụ kiện ở đây nữa. Thì đây là cái hộp bộ DVD USB để chúng ta có thể cắm vào cái cổng USB của server. Đây thì là cái mặt nạ benzen của server này. Đó. Còn đây thì là cái các cái bộ hướng dẫn sử dụng, có rất là nhiều ngôn ngữ ở đây. Ok, ở đây thì còn có hai cái dây nguồn đi kèm nữa. Dây nguồn này thì là chuẩn C13, C14 nhá. Ok, chúng ta sẽ xem tiếp đến thiết kế mặt trước của server này. Đó, thì các bạn sẽ thấy ở đây là các cái đèn trạng thái của thiết bị nhá. Và đi kèm với server thì đã có sẵn một cái ổ ở đây rồi, ổ 1,2T, và đây là dạng hot swap, có thể thay thế nóng nhá. Đó, tháo ra rất là dễ dàng. Ngoài ra thì chúng ta còn có 2-3 slot trống ở đây nữa để chúng ta có thể lắp các ổ cứng HDD hoặc là SSD đều được với chuẩn SAT hoặc là chuẩn SATA. Ở đây bên này thì sẽ có cái service tag này, kéo ra được để chúng ta xem các cái thông tin của thiết bị. Tiếp theo ở đây thì sẽ là một cái cổng mini USB phục vụ việc quản trị này. Bên trên này thì là một cái cổng USB để chúng ta có thể cắm thêm các cái bộ DVD USB lúc nãy mình có nói rồi. Và phía bên trên này thì là một cổng bật tắt nguồn này. Đó, và ở đây thì có một cái cổng VGA nữa. Ok, chúng ta xem đến mặt sau của server nhé. Mặt sau thì các bạn sẽ thấy là hai bên này sẽ là hai cái slot nguồn này, nguồn 1400W nhé. Và sang đến con này thì nó hơi khác so với lại cái con R450 một chút. Đấy là hai cái cổng nguồn nó ở hai bên hông như thế này chứ nó không đặt cạnh nhau như con R450, nguồn 1400W đây ạ. Và nguồn này cũng là nguồn hot swap, chúng ta có thể thay thế nóng rất là dễ dàng. Ok, ở đây phía dưới này thì các bạn sẽ nhìn thấy là có hai cái cổng 1GB ở đây là nó có sẵn ở trên bên rồi, onboard. Còn bốn cái cổng này là bốn cái cổng mà được cắm từ cái slot OCP vào đây, cũng là bốn cái cổng 1GB. Ở phía bên này thì là một cái cổng ID rack nữa phục vụ việc quản trị này. Và bên cạnh cổng ID rack thì là hai cái cổng USB. Ký hiệu SS này là cổng 3.0 và bên trên thì sẽ là cổng 2.0 nhé. Và bên cạnh thì là một cái cổng VGA nữa. Ở mặt của cái phần nắp này thì nó đã hướng dẫn chúng ta cách cái lắp đặt cái server này như thế nào rồi. Đó, thì các bạn cứ làm theo cái hướng dẫn ở đây là được. Còn trường hợp khi mua về mà các bạn vẫn không biết cách lắp thì cứ liên hệ với CNTT Shop để bên mình hỗ trợ nhé. Thì mở nắp ra thì các bạn sẽ thấy là đây là cái bộ phân luồng airflow này. Chúng ta có thể tháo ra. Và với thiết bị này thì đi kèm đã có sẵn 6 cái fan ở đây rồi nhá. Full slot quạt ở đây luôn. Và đây thì là CPU này, đi kèm thiết bị thì đã có sẵn một CPU rồi. Ngoài ra thì chúng ta có một cái slot CPU ở đây nữa. Khi mà cần dùng thêm CPU thì chúng ta lắp thêm một cái CPU nữa vào đây. Và khi mà CPU sử dụng cái nguồn TDP lớn hơn 165W thì tất cả các cái quạt này chúng ta sẽ phải thay thế bằng cái quạt là High Performance nhá. Nó sẽ có chữ High Performance ở đây thì nó mới đảm bảo được cái tính năng ổn định cho server nó hoạt động. Ok, ở phía này thì các bạn sẽ thấy là có một cái card ở đây này, được lắp sẵn ở phía sau máy, phía sau backplane này. Đây. Nó sẽ có 32 cái slot RAM ở đây, nó chia đều cho hai CPU ở hai bên này. Và đi kèm với thiết bị thì có sẵn một cái RAM 16GB ở đây. Đó. Đây với R750 thì sẽ thiết kế có 4 cái slot reserve ở đây. Đó, và đã có sẵn ở đây đấy là reserve 1 và reserve 2 rồi. Và reserve 1 này thì sẽ có các cái cổng cấp nguồn ở phía dưới main ở dưới đây. Ở đây thì sẽ là reserve 2 này, nó ở phía dưới này. Và khi mà dùng thêm CPU thì chúng ta sẽ cần dùng thêm các cái reserve 3 và reserve 4 để cắm vào hai cái slot này nữa. Server Dell R750 thì là thiết kế 2U và trên đây thì sẽ hỗ trợ 8 cái khe PCI chia đều cho 4 cái reserve này.
và có 2 khe cấp nguồn cho VGA trên mainboard nữa, và nó sẽ cung cấp cái khả năng mở rộng linh hoạt từ VGA hay là card mạng để đáp ứng tốt các cái nhu cầu của doanh nghiệp đó, và linh hoạt theo nhu cầu sử dụng thực tế của chúng ta ở trong mạng. Ok, và đó là toàn bộ các cái thiết kế của server Dell R750. Nếu như mà các bạn có nhu cầu cần tư vấn về kỹ thuật cũng như là báo giá thì cứ liên hệ với CNTD Shop để bên mình hỗ trợ cho các bạn nhé.